Phần 1. Cuộc chiến không chỉ là 90 phút mà là cuộc đấu giữa hai triết lý bóng đá. Có những trận đấu được quyết định bởi khoảnh khắc của một ngôi sao, nhưng cũng có những trận đấu được định đoạt từ cách hai huấn luyện viên vẽ nên bản đồ chiến thuật ngay trước giờ bóng lăn. Tây Ban Nha gặp Bỉ ở tứ kết World Cup 2026 chính là một cuộc đối đầu như vậy. Đây không đơn thuần là màn chạm trán giữa hai đội tuyển hàng đầu châu Âu. Đây là cuộc thử nghiệm ở cấp độ cao nhất của hai trường phái bóng đá hiện đại. Một bên muốn kiểm soát từng mét vuông mặt sân bằng quyền kiểm soát bóng. Bên còn lại sẵn sàng nhường thế trận để tung ra những đòn phản công có tốc độ sát thương cực lớn. World Cup càng đi sâu, yếu tố cảm xúc càng dần nhường chỗ cho khoa học chiến thuật. Những khoảng trống chỉ rộng vài mét. Những quyết định chỉ diễn ra trong tích tắc. Và sai lầm duy nhất cũng có thể khiến cả một chiến dịch kéo dài nhiều năm khép lại. Nếu nhìn vào các con số, Tây Ban Nha vẫn là một trong những tập thể kiểm soát bóng hiệu quả nhất giải đấu. Họ luôn duy trì tỷ lệ cầm bóng ở mức rất cao, thực hiện hàng trăm đường chuyền mỗi trận và khiến đối thủ phải di chuyển liên tục trong trạng thái phòng ngự. Nhưng thống kê ấy chỉ phản ánh bề nổi. Điều đáng sợ hơn nằm ở cách La Rosa điều khiển không gian. Mỗi đường chuyền đều có mục đích. Mỗi bước di chuyển đều nhằm kéo giãn cấu trúc phòng ngự đối phương. Khi một mắt xích bị kéo lệch khỏi vị trí, khoảng trống sẽ lập tức xuất hiện ở nơi khác. Đó chính là triết lý positional play mà Luis de la Fuente đã hoàn thiện trong nhiều năm qua. Ở chiều ngược lại, Bỉ không còn là đội bóng chỉ biết dựa vào khả năng cầm bóng như thế hệ vàng trước đây. Họ thực dụng hơn, kỷ luật hơn, và đặc biệt nguy hiểm trong các pha chuyển đổi trạng thái. Nếu Tây Ban Nha coi quyền kiểm soát bóng là cách bảo vệ chính mình, thì Bỉ lại xem mỗi pha đoạt bóng thành công là tín hiệu để mở cuộc phản công. Chỉ với 3 hoặc 4 đường chuyền theo chiều dọc, họ có thể đưa bóng từ phần sân nhà tới sát vòng cấm đối phương. Đó là thứ bóng đá ưu tiên tốc độ hơn số lượng đường chuyền. Chính sự đối lập ấy khiến trận đấu này trở thành một ván cờ chiến thuật đầy hấp dẫn. Một bên muốn giảm nhịp độ để bóp nghẹt đối thủ bằng quyền kiểm soát. Một bên muốn tăng tốc ngay khi đối phương sơ hở. Hai triết lý ấy sẽ va chạm trên từng mét cỏ của sân đấu. Và điều thú vị nhất là cả hai đều không cần thay đổi bản sắc để chiến thắng. Tây Ban Nha sẽ tiếp tục kiên nhẫn luân chuyển bóng. Bỉ vẫn trung thành với những pha phản công trực diện. Không ai muốn bước ra khỏi vùng an toàn chiến thuật của mình. Nhưng câu hỏi lớn nhất trước giờ bóng lăn là đây. Điều gì sẽ mạnh hơn? Một hệ thống kiểm soát bóng đủ sức khiến đối thủ không thể phản công, hay một hệ thống phản công đủ sắc bén để chỉ cần một lần đoạt bóng cũng có thể trừng phạt mọi sai lầm? Đó sẽ là chủ đề mà Skyview Football cùng quý vị bóc tách trong phần tiếp theo. Khi chúng ta đi sâu vào từng mắt xích chiến thuật, từng điểm nóng trên bản đồ không gian sân cỏ và lý giải vì sao trận đấu này được nhiều chuyên gia xem là cuộc đấu trí đỉnh cao nhất vòng tứ kết World Cup 2026. Phần 2, bản đồ chiến thuật, khi kiểm soát bóng đối đầu tốc độ phản công. Nếu phần lớn người hâm mộ chỉ nhìn thấy một trận đấu giữa Tây Ban Nha và Bỉ, thì dưới góc nhìn chiến thuật, đây lại là cuộc va chạm giữa hai mô hình không gian hoàn toàn trái ngược. Luis de la Fuente không xây dựng Tây Ban Nha quanh những cá nhân. Ông xây dựng cả một hệ thống kiểm soát không gian. Mỗi cầu thủ giống như một mắt xích trên bàn cờ, luôn giữ đúng khoảng cách, luôn tạo ra ít nhất 2 phương án chuyền bóng và luôn khiến đối phương phải di chuyển nhiều hơn chính mình. Đó chính là triết lý positional play. Không đơn giản là chuyền bóng nhiều, mà là chiếm lĩnh từng khu vực chiến lược trên sân để đối thủ không còn lựa chọn gây áp lực hiệu quả. Khi thủ môn phát động từ tuyến dưới, Tây Ban Nha thường chuyển sang cấu trúc 3-2 build up, một hậu vệ biên bó vào trung lộ để tạo thêm quân số ở tuyến giữa. Hai tiền vệ giữ vị trí ngay phía trên hàng phòng ngự, trở thành trạm trung chuyển, giúp đội bóng luôn có ưu thế quân số trong giai đoạn triển khai bóng. Mục tiêu không phải đưa bóng lên thật nhanh. Mục tiêu là buộc đối phương phải di chuyển liên tục, khi khối phòng ngự bị kéo lệch chỉ vài mét. Khoảng trống sẽ lập tức xuất hiện ở hành lang trong, hay còn gọi là half space. Đây là khu vực nguy hiểm nhất vì nó mở ra cả phương án dứt điểm lẫn đường chuyền xuyên tuyến. Tây Ban Nha rất hiếm khi tấn công trực diện ngay từ đầu. Họ kiên nhẫn chuyền ngang, chuyền về, rồi bất ngờ tăng tốc bằng một đường chuyền phá tuyến.
Chính sự thay đổi nhịp độ ấy mới là vũ khí nguy hiểm nhất. Nhưng trước mặt họ là một đội tuyển Bỉ hoàn toàn không dễ bị cuốn vào lối chơi đó. Khác với nhiều đối thủ cố tranh chấp quyền kiểm soát bóng, Bỉ sẵn sàng lùi đội hình xuống khu vực giữa sân, tổ chức mid-block với cự ly rất chặt. Họ chấp nhận để Tây Ban Nha cầm bóng ở những khu vực ít nguy hiểm, nhưng luôn khóa kín các đường chuyền xuyên trung lộ. Điều Bỉ chờ đợi không phải là một pha tắc bóng đẹp mắt, điều họ chờ là một đường chuyền sai địa chỉ. Ngay khi đoạt được bóng, toàn bộ hệ thống lập tức chuyển sang vertical transition. Thay vì chuyền qua lại để ổn định thế trận, họ đưa bóng tiến thẳng lên phía trước bằng số đường chuyền tối thiểu. Đây là cách rút ngắn thời gian chuyển đổi và tận dụng tối đa khoảng trống phía sau hàng thủ đối phương. Đó cũng là lý do Bỉ không cần kiểm soát bóng nhiều, nhưng vẫn tạo ra những cơ hội rất rõ ràng. Trong bản đồ chiến thuật của trận đấu này, khu vực quan trọng nhất không nằm trong vòng cấm. Nó nằm ở trung tuyến. Đây sẽ là nơi quyết định ai là người kiểm soát nhịp độ trận đấu. Nếu Tây Ban Nha duy trì được khả năng luân chuyển bóng chính xác và hạn chế mất bóng ở khu vực giữa sân, Bỉ sẽ rất khó tạo ra các pha phản công chất lượng. Nhưng nếu Bỉ cướp bóng thành công ngay tại trung lộ, câu chuyện sẽ thay đổi hoàn toàn. Khoảng trống phía sau hai hậu vệ biên Tây Ban Nha sẽ lập tức trở thành mục tiêu khai thác. Chỉ cần một đường chuyền vượt tuyến đúng thời điểm, toàn bộ hệ thống phòng ngự của La Roja có thể rơi vào tình trạng phải chạy ngược về khung thành. Đó là lý do Luis de la Fuente luôn yêu cầu các học trò thực hiện counter-pressing ngay sau khi mất bóng. 3 đến 5 giây đầu tiên sau khi để mất quyền kiểm soát là khoảng thời gian quan trọng nhất. Nếu giành lại bóng ngay lập tức, Tây Ban Nha sẽ không cho Bỉ cơ hội triển khai phản công. Nhưng nếu lớp pressing đầu tiên bị vượt qua, họ sẽ phải đối mặt với những tình huống phòng ngự trong thế thiếu người. Chính vì vậy, cuộc đối đầu này không chỉ là câu chuyện của những bàn thắng. Đó là cuộc chiến giữa hai cách tiếp cận bóng đá hiện đại. Một bên tin rằng kiểm soát không gian sẽ tạo ra chiến thắng. Bên còn lại tin rằng chỉ cần khai thác đúng một khoảng trống, mọi ưu thế về quyền kiểm soát bóng đều có thể trở nên vô nghĩa. Và trong phần tiếp theo, Skyview Football sẽ cùng quý vị bước sâu hơn vào bản đồ dữ liệu chiến thuật. Chúng ta sẽ phân tích từng điểm nóng trên sân, những khu vực quyết định số phận trận đấu, cùng các kịch bản có thể làm thay đổi cục diện chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Giải mã bản đồ không gian, đâu là tọa độ quyết định tấm vé vào bán kết? Đến thời điểm này, câu hỏi lớn nhất không còn là đội nào cầm bóng nhiều hơn, mà là đội nào kiểm soát được những khu vực có giá trị chiến thuật cao nhất trên sân. Trong bóng đá hiện đại, không phải mọi mét vuông mặt cỏ đều có giá trị như nhau. Có những khu vực mà chỉ một đường chuyền chính xác cũng có thể tạo ra cơ hội ghi bàn. Nhưng cũng có những khoảng không gian mà đối thủ sẵn sàng nhường quyền kiểm soát vì gần như không mang lại mối đe dọa. Và trong trận đấu này, tất cả sẽ xoay quanh 3 tọa độ chiến lược: Zone 14, Half Space và hành lang chuyển đổi trạng thái. Đầu tiên là Zone 14, đây là khu vực nằm ngay trước vòng cấm địa. Các chuyên gia dữ liệu thường gọi đây là vùng vàng của bóng đá hiện đại. Thống kê trong nhiều giải đấu lớn cho thấy phần lớn những đường kiến tạo nguy hiểm đều xuất phát từ khu vực này. Tây Ban Nha hiểu rất rõ điều đó. Họ không cố gắng đưa bóng vào vòng cấm quá sớm. Thay vào đó, họ kiên nhẫn luân chuyển để kéo khối phòng ngự Bỉ dịch chuyển ngang. Khi khoảng cách giữa tiền vệ phòng ngự và cặp trung vệ đối phương bắt đầu giãn ra, bóng sẽ được đưa ngay vào zone 14 bằng một đường chuyền xuyên tuyến. Nếu thành công, toàn bộ hệ thống phòng ngự Bỉ sẽ buộc phải thu hẹp rất nhanh. Đó là thời điểm những khoảng trống mới tiếp tục xuất hiện ở hai biên hoặc phía sau lưng hàng thủ. Nhưng Bỉ chắc chắn đã chuẩn bị cho kịch bản đó. Thay vì lao lên pressing quyết liệt, họ sẽ duy trì cự ly đội hình rất ngắn. Hai tuyến giữa và hậu vệ luôn giữ khoảng cách hợp lý để không mở ra khe hở ở trung lộ. Điều này buộc Tây Ban Nha phải đưa bóng ra hai cánh nhiều hơn thay vì xuyên thẳng vào trung tâm. Điểm nóng thứ hai nằm ở half space. Đây là khoảng không gian giữa trung vệ và hậu vệ biên. Một khu vực rất khó phòng ngự vì nếu hậu vệ biên bó vào trong, biên sẽ bị bỏ trống. Nhưng nếu trung vệ lao ra hỗ trợ, khoảng trống phía sau lại xuất hiện. Tây Ban Nha là một trong những đội khai thác half space tốt nhất giải đấu. Họ thường bố trí tiền vệ lệch hoặc tiền đạo cánh bó vào khu vực này để tạo ra các tam giác phối hợp.
Chỉ cần 3 hoặc 4 đường chuyền ngắn với tốc độ cao, hàng thủ đối phương sẽ bị kéo lệch khỏi cấu trúc ban đầu. Đây cũng là lý do Luis de la Fuente luôn yêu cầu các hậu vệ biên dâng rất cao. Không phải để trực tiếp tạt bóng, mà để kéo giãn chiều ngang hàng phòng ngự Bỉ, mở thêm không gian cho các cầu thủ hoạt động ở half space. Ở phía đối diện, Bỉ lại không quan tâm nhiều đến việc chiếm lĩnh không gian này khi có bóng. Mục tiêu của họ là khai thác khoảng trống phía sau chính những hậu vệ biên Tây Ban Nha. Đó là nơi tốc độ trở thành vũ khí. Ngay sau khi đoạt bóng, các tiền vệ Bỉ sẽ không giữ bóng lâu. Họ lập tức thực hiện đường chuyền đầu tiên hướng lên phía trước. Đường chuyền thứ hai sẽ mở biên hoặc xuyên thẳng sau lưng hàng phòng ngự. Và chỉ sau 3 hoặc 4 nhịp chạm, bóng đã tiến sát khu vực cấm địa. Đó chính là bản chất của vertical transition. Không cần nhiều đường chuyền, không cần kiểm soát bóng, chỉ cần đưa bóng đến đúng khoảng trống trước khi đối phương kịp tổ chức lại đội hình. Điểm nóng cuối cùng nằm ở khoảnh khắc Tây Ban Nha để mất bóng. Đây mới là bài kiểm tra thực sự đối với hệ thống của Luis de la Fuente. Ngay khi quyền kiểm soát bóng bị đánh mất, toàn đội phải lập tức chuyển sang counter-pressing, hay còn gọi là gegenpressing. Đây là nguyên tắc nổi tiếng trong bóng đá hiện đại, giành lại bóng ngay tại nơi vừa đánh mất nó. 3 đến 5 giây đầu tiên sẽ quyết định tất cả. Nếu pressing thành công, Tây Ban Nha sẽ tiếp tục duy trì sức ép và không cho Bỉ cơ hội phản công. Nhưng nếu Bỉ vượt qua lớp pressing đầu tiên, thế trận sẽ đảo chiều chỉ trong vài giây. Khoảng trống phía sau hai hậu vệ biên sẽ mở ra. Hàng tiền vệ không còn đủ thời gian lùi về. Khi đó, các trung vệ sẽ phải đối mặt với những tình huống phòng ngự 1 đối 1 trong không gian rộng, kịch bản mà bất kỳ huấn luyện viên nào cũng muốn tránh. Đó là lý do nhiều chuyên gia không đánh giá trận đấu này dựa trên tỷ lệ kiểm soát bóng. Bởi trong bóng đá đỉnh cao, quyền kiểm soát không đồng nghĩa với quyền quyết định. Đội bóng chiến thắng thường là đội biết kiểm soát những khoảng trống quan trọng nhất, đúng thời điểm. Nếu Tây Ban Nha làm chủ được zone 14 và half space, họ sẽ dần bẻ gãy cấu trúc phòng ngự của Bỉ. Nhưng nếu Bỉ khiến trận đấu biến thành cuộc đua của những pha trội trạng thái, nơi mỗi sai lầm đều bị trừng phạt ngay lập tức, cán cân sẽ nghiêng về phía Quỷ Đỏ. Và đó cũng là lý do giới chuyên môn xem đây không chỉ là trận tứ kết của World Cup 2026. Đây là màn đối đầu giữa hai trường phái chiến thuật hiện đại. Nơi chiến thắng sẽ thuộc về đội đọc bản đồ không gian sân cỏ chính xác hơn đối thủ. Phần 4. Kịch bản quyết định. Ai sẽ làm chủ bản đồ chiến thuật? Sau tất cả những phân tích về cấu trúc đội hình, khoảng trống chiến thuật và mô hình kiểm soát không gian, chúng ta có thể khẳng định một điều. Đây không phải trận đấu mà đội chơi đẹp hơn sẽ chiến thắng. Đây là trận đấu của sự chính xác, chỉ một quyết định sai trong khâu triển khai bóng, chỉ một khoảng trống xuất hiện ở trung tuyến, hoặc chỉ một tình huống pressing chậm nửa giây, cũng đủ làm thay đổi toàn bộ cục diện. Nếu Tây Ban Nha ghi bàn sớm, mọi thứ gần như sẽ diễn ra đúng theo kịch bản mà Luis de la Fuente mong muốn. La Rosa sẽ kéo nhịp độ trận đấu xuống thấp hơn, tiếp tục kiểm soát bóng bằng những chuỗi phối hợp ngắn, buộc Bỉ phải dâng đội hình lên tìm bàn gỡ. Khi đó, khoảng trống phía sau hàng tiền vệ và hai biên của Bỉ sẽ ngày càng rộng hơn. Đó chính là môi trường lý tưởng để Tây Ban Nha phát huy sức mạnh của positional play. Họ không cần tấn công dồn dập, họ chỉ cần khiến đối phương di chuyển nhiều hơn. Đến một thời điểm, sai lầm sẽ xuất hiện như một hệ quả tất yếu. Ngược lại, nếu Bỉ là đội mở tỷ số trước, toàn bộ bản đồ chiến thuật sẽ đảo chiều. Lúc này, Quỷ Đỏ hoàn toàn có thể kéo đội hình xuống thấp, thiết lập mid-block hoặc thậm chí chuyển sang low-block, nhường toàn bộ quyền kiểm soát bóng cho Tây Ban Nha. Đó mới là kịch bản nguy hiểm nhất, bởi càng cầm bóng nhiều, Tây Ban Nha càng phải chấp nhận rủi ro khi mất bóng, và chỉ cần một pha chuyển đổi trạng thái thành công, Bỉ hoàn toàn đủ khả năng kết liễu trận đấu bằng tốc độ. Một kịch bản khác cũng rất đáng chú ý, nếu tỷ số vẫn là 0-0 sau khoảng 60 phút, áp lực tâm lý sẽ bắt đầu thay đổi. Tây Ban Nha sẽ buộc phải tăng tốc, các hậu vệ biên sẽ dâng cao hơn, các tiền vệ sẽ mạo hiểm hơn với những đường chuyền xuyên tuyến. Đó cũng là lúc Bỉ chờ đợi. Không phải ngẫu nhiên mà nhiều đội bóng hiện đại sẵn sàng phòng ngự trong hơn 1 giờ đồng hồ. Họ kiên nhẫn tích lũy cơ hội, đợi đối phương mất cân bằng, rồi tung ra đòn quyết định. Vì vậy, trận đấu này nhiều khả năng sẽ không có quá nhiều bàn thắng.
nhưng từng cơ hội tạo ra đều mang giá trị cực lớn. Dưới góc nhìn chiến thuật, cán cân vẫn nghiêng nhẹ về phía Tây Ban Nha. Không phải vì họ sở hữu nhiều ngôi sao hơn, mà bởi hệ thống vận hành của họ ổn định hơn. Khả năng kiểm soát nhịp độ, duy trì cự ly đội hình và tạo ưu thế quân số ở khu vực trung tuyến là những yếu tố có thể giúp La Roja làm chủ thế trận trong phần lớn thời gian. Tuy nhiên, nếu Bỉ giữ được sự kiên nhẫn, hạn chế tối đa sai lầm ở khu vực zone 14 và tận dụng tốt các pha phản công sau khi đoạt bóng, bất ngờ hoàn toàn có thể xảy ra. Đó là vẻ đẹp lớn nhất của bóng đá đỉnh cao. Không phải đội cầm bóng nhiều hơn luôn chiến thắng, mà là đội đưa ra quyết định chính xác hơn trong những khoảnh khắc quan trọng nhất. Dự đoán của Skyview Football: Tây Ban Nha sẽ kiểm soát bóng từ 60 đến 65%. Bỉ sẽ nhường thế trận, tập trung vào chuyển đổi trạng thái. Đây sẽ là trận đấu có cường độ chiến thuật rất cao, ít khoảng trống và được định đoạt bởi một hoặc hai tình huống then chốt. Tỷ số dự đoán: Tây Ban Nha 2-1 Bỉ. Nếu Tây Ban Nha duy trì được chất lượng counter-pressing sau khi mất bóng, họ có nhiều cơ hội giành vé vào bán kết. Nhưng nếu Bỉ vượt qua được lớp pressing đầu tiên và đưa trận đấu vào thế phản công tốc độ, mọi tính toán chiến thuật của La Roja đều có thể sụp đổ chỉ trong vài giây. Và đó chính là điều khiến cuộc đối đầu này trở thành một trong những trận tứ kết đáng chờ đợi nhất của World Cup 2026. Nếu quý vị yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu, những góc nhìn dựa trên bản đồ hóa không gian sân cỏ, dữ liệu thi đấu và tư duy của các huấn luyện viên hiện đại, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video phân tích độc quyền xuyên suốt World Cup 2026. Skyview Football sẽ tiếp tục đồng hành cùng quý vị với những bản phân tích chuyên sâu trước và sau mỗi trận đấu, giúp chúng ta không chỉ xem bóng đá mà còn hiểu được vì sao chiến thắng được tạo ra. Và bây giờ, câu hỏi xin dành cho tất cả quý vị. Theo bạn, Luis de la Fuente có nên tiếp tục trung thành với triết lý kiểm soát bóng ngay cả khi Bỉ chủ động nhường thế trận, hay Tây Ban Nha cần thay đổi cách tiếp cận để tránh rơi vào chiếc bẫy phản công mà Quỷ Đỏ đã chuẩn bị sẵn? Hãy để lại dự đoán tỷ số và quan điểm chiến thuật của bạn dưới phần bình luận. Cuộc tranh luận thực sự chỉ mới bắt đầu.